Prepare the teeth with a 35 to 40% phosphoric acid gel. Pre-etching is recommended when bonding to uncut enamel. Open G-bond bonding agent and mix the liquid with a brush applicator for 5 seconds. Carefully apply the bonding agent and leave undisturbed for 10 seconds. If needed, use a cotton roll to prevent excess bonding agent from flowing onto interproximal spaces or tissue. Air dry with maximum pressure for 5 seconds until a thin adhesive film layer is formed. Any undried residue will hinder bond strength. Light cure for 10 seconds to maximize bond strength. Load composite material into the attachment template and pack it with a dental tool until it is slightly overfilled. For multiple attachments, you can fill 1 quadrant or 3 teeth at a time. Seat and hold the attachment template down onto the teeth. Trace the perimeter of the attachment with the dental spatula while applying pressure to help force any excess flash away from the etched area for easier removal. Light cure each attachment for 20 seconds. When using this pressure tracing method, the flash can usually be flicked off with a scaler. However, in some cases you may need to use a carbide or diamond finishing burr to remove the flash, followed by polishing. Use a dental scaler to check for retention, cracks, chips, and bubbles. Please recommend to use not flowable composite. Never ever use the flowable, okay? Because the flowable. Hello, can you hear that? No. Hello. Okay. So yeah, I need to push here more. Okay. So basically, I don't recommend to use the flowable. Okay, because flowable is kind of like soft, okay? It might stay, it looks good on the teeth at the first visit, but it can't stand on the force of the aligner, which will push on there. And the most important thing of the attachment is supposed to sharp all the time. It's not supposed to round. The first time that they put for the patients might say that the edge is kind of sharp. Could you make it to smooth it for me? No. Don't smooth it for them. Okay, by the time goes by, it's smooth a little bit, but not smooth as since the first visit, okay? Because they already measuring, okay, the surface of the attachment and the force which will be on there. So it's very important on each attachment, okay? Thì cô ấy nói là cô ấy không có khuyến cáo sử dụng cái composite chảy mà nên sử dụng composite đặc. Bởi vì là cái composite chảy thì nó mịn quá và nó không đảm bảo là có được cái khi mà mình lắp khay vào, tức là ta không đảm bảo đúng cái bề mặt nó gồ ghề của cái attachment này để cho nó tăng cái lực. Và thông thường khi mà mình mới gắn cái attachment này xong ấy thì nhiều khi nhiều bệnh nhân sẽ kêu là anh chị có thể làm nhẵn được bởi vì tôi cảm thấy là nó hơi rát của cái bề mặt của cái attachment đấy. Nhưng mà chúng ta không có làm nhẵn đi mà bởi vì là khi mà đeo khay ta lắp vào dần dần ấy thì là nó sẽ làm nhẵn. So I would say that I myself work 6 hospitals, okay, and also my own clinic, my own place in Chiang Mai, Bangkok, and Phuket, okay. So I don't mind using any type of composite as long as it's the composite to do the filling. Okay, so any places might be different. They have the recommendation type of composite, but I would say that regular composite that you use for the filling, that's fine. Thì tôi muốn nói là gì ạ? Là cái composite tôi làm việc tới 6 nơi khác nhau, tức là ngoài các bệnh viện công mà tôi còn làm thêm cả 3 hoặc 4 nữa. Thì mỗi một nơi thì có một loại composite khác nhau thì nó không quan trọng là chỉ cần dùng cái composite thông thường để chúng ta hàn răng thôi. Okay.
And now IPR. If you choose to go for IPR in the first visit, you have to do it since the first visit, okay? But if you go for the second visit, that's fine too, okay? IPR, you have to check from here, okay? To see, did you see that 0.1 millimeter, okay? Before aligner number 2, 0.3 millimeter before aligner number 5. Okay, so you don't need to do this number 5 and number 2 at the beginning, right? But you do at here, 0.3 before number 1. Tiếp đến ý là chúng ta sẽ phải làm cắt kẽ. Nếu như trong cái lựa chọn điều trị của chúng ta có cho là làm cắt kẽ ngay từ cái khay đầu tiên. Như tôi đã nói là chúng ta cũng có thể hoàn toàn lựa chọn là làm từ khay kế tiếp chẳng hạn. Thì cái này là tùy, nhưng nếu chúng ta phải cắt kẽ, các chị nhìn thấy trong cái bảng điều trị ở đây nó có cái chỉ dẫn cho cái việc cắt kẽ. Có thể thấy rằng là ví dụ như là cái số ở đây là ở cái răng mặt, cái mặt xa của cái răng số 5 đây chẳng hạn, đúng không ạ? Các anh chị nhìn thấy cái mặt xa của cái răng số 5 là có dấu 0,3 mm và có dấu là nhỏ hơn 1, thì có nghĩa là chúng ta sẽ phải cắt kẽ 0,3 mm trước khi đeo khay thứ nhất. Tương tự như vậy, chẳng hạn như là ở cái mặt xa của cái răng nanh ở đây chẳng hạn, chúng ta thấy là 0,3 mm và nhỏ hơn 5. Có nghĩa là chúng ta sẽ phải cắt kẽ 0,3 mm trước khi đeo khay số 5. Thì đấy là các cái chỉ dẫn cho các anh chị. You know what? It happened to me. I have the patients who has very tight contact. Okay, I mean like 40 something, 50 years old person who grind the teeth at night. Okay. Very tight contact. I planned to do the IPR since the first visit, but I can't. You know what I did? I asked the patients to put on the aligner like that, okay? Move the teeth a little bit, come back to see me in 7 days. Easier to do the IPR. But sometimes it cannot fit if you don't do IPR. Yeah, it's not gonna fit perfectly, okay? But you won't be able to do IPR either, right? So wear it. Okay, and come back to see me in 7 days. Using separator? Yes. Yeah, simulator, actually, you know what? See, other people love to use, okay, simulator to make the teeth move quick, okay? But for me... No, separator, elastic, separator. Oh, separator will create the pain, yeah, no, but it's create the space too big, and you won't be able to get the precise IPR. Okay, so don't use the separator. If it's me, I'm not going to use the separator. I ask the patients to wear because it has the pushing force from the aligner since the first visit. Okay, so once you're pushing, you have a little bit of force on the teeth all the time. I mean 22 hours per day, okay, teeth will move. Okay, it will move a little bit and will make you 1,000 times easier to do the IPR in just a week. Yeah. Okay. Thì trong một số trường hợp ấy, dù là tôi có kế hoạch là cắt kẽ ngay từ cái khay đầu tiên, trước cái khay đầu tiên, nhưng mà ví dụ những cái bệnh nhân mà có cái răng nó khít quá, các cái điểm tiếp xúc bên nó quá chặt, đặc biệt là những cái bệnh nhân mà họ nghiến răng chẳng hạn, thì tôi không tài nào tôi cắt kẽ được ở cái buổi hẹn đầu tiên này trước khi cho đeo cái khay số 1. Thì tôi thường là sẽ cho bệnh nhân đeo khay luôn, không cần cắt kẽ, và để cho cái khay nó hơi làm di chuyển răng một tí, và tôi hẹn bệnh nhân 1 tuần sau quay lại, lúc đó tôi lại cắt kẽ và cho đeo như bình thường. Thì tôi có trao đổi với cô giáo luôn là trong trường hợp này có thể sử dụng cái cắt kẽ, cái thun mà tách khe để mà làm rộng ra được hay không. Thì cô nói là thun tách khe dùng thì nó lại bị nhiều quá, nó lại rộng quá, không nên, bởi vì là nó sẽ đẩy các cái răng và làm khe đôi nó làm rộng quá. This is actually the trick it's a little tip from Dr. Nolet Tangchongsa. She's also the lecturer there in the United States for Invisalign as well. So she just say, give it to them, 1 week, okay, and then come back to see you. Easier for you to do the IPR. Thì đây cũng chính là cái mẹo mà một bác sĩ giảng viên của Invisalign mà giảng dạy ở Hoa Kỳ cũng chia sẻ với chúng tôi. And I also do that with the patients who really sensitive with everything, scared of everything. I did that too. Make the first visit super easy, okay? Give it to them.
1 week we get back to see each other again. Okay, they will be super happy. Get back to see you with their very happy face. Đây cũng là cái cách mà tôi có thể làm với những cái bệnh nhân mà quá là nhạy cảm hay bị sợ đau hay sợ hãi, thì tôi cũng không có làm gì, tôi sẽ làm theo cái buổi hẹn đầu tiên nó dễ dàng nhất có thể, thì chỉ có phát khay cho bệnh nhân đeo thôi. Xong hẹn nhân 1 tuần sau quay lại rồi cắt kẽ rồi làm gì thì làm. Lúc đấy bệnh nhân quen đến việc đeo khay rồi và rất là vui vẻ khi quay trở lại với chúng ta và sẵn sàng cho nó cái bước kế tiếp. So I use the diamond strip like this to do the IPR, okay, starting from the one surface, okay, one surface of diamond strip and then the 2 surface to make things easy. Tôi thì tôi cắt kẽ, tôi sử dụng cái lá lá mà kim loại mà có phụ hạt kim cương như thế này, và tôi thường bắt đầu với cái lá mà nó có một mặt, lá có một mặt trước cho nó dễ, xong sau đó thì tôi sử dụng cái lá 2 mặt. They have the thickness of the diamond strip that you can choose. Và cái lá này thì nó có cái độ dày, chúng ta có nhiều loại độ dày, mức độ dày khác nhau thì chúng ta có thể lựa chọn. And also you can use the disc like this, okay, diamond disc, okay. I also use it and I will have the video to show you how I do it, okay. Cũng có thể sử dụng các cái đĩa cắt phủ kim cương như thế này. Tôi cũng có dùng nó và tôi có cái video để tí cho anh chị xem. You see diamond burr here? To be honest, I never used the diamond burr, okay, to do the IPR because I was just thinking that if it's me, myself, am I going to use a diamond burr to file the side of the teeth for my husband, for my loved one, for my boy, my girl? No, I won't do it, so I don't do it anybody else. Về việc sử dụng các cái mũi khoan cắt kẽ thì tôi không dùng. Tôi thấy là nó quá dày và nó có thể là làm hỏng men răng. Tôi tự nói với bản thân tôi là nếu như mà là chồng con tôi, người thân của tôi thì tôi có dùng cái mũi khoan này không? Thì tôi nghĩ là tôi không dùng, bởi vì thế tôi sẽ không dùng cho bất kỳ ai. They have the gauge to check, okay? I use the gauge to check as well. Và đây chúng ta có cái thước để đo cái độ dày của cái cắt kẽ khi mài, thì tôi sử dụng cái này. Okay, and some cases that has the space at the front like this, I never worry about, you know, because we have actually here, they use the kits for Pontic kits, okay, but this Pontic kit, to be honest, is very expensive, okay, I didn't use it. And I also didn't use the composite because composite is also expensive, okay, and also if you put it on, it could dislodge in just like a week. I will show to you, okay, it's a Rely bond that I use is for painting. Yeah, okay. I use it for pens and then I light cure it and then it's perfect. I'll show you, I have the slide to show you later on. Thì ở đây trong những trường hợp những cái trường hợp mà có cái răng mất thì chúng ta cũng có thể là có cái răng mà nó làm giảm như là răng mà sẵn trong cái khay, nhưng mà cái khay như này thì nó đắt hơn. Một số người thì có thể là sử dụng composite để làm giảm cái răng, nhưng mà tôi thấy rằng là composite vẫn vừa đắt tiền và cái thứ hai là nó rất là dễ bị bong và bị rơi mất đi. Cho nên là tôi sẽ sử dụng một cái chất mà tôi bôi màu vào đấy để cho nó giảm cái răng. Tôi chỉ bôi màu như là tôi vẽ thôi. Thì tí nữa tôi sẽ cho các anh chị xem. So it's one of the benefits for using Invisalign too, okay? You hardly see the extraction space, okay? And with the braces, you have to put the fake tooth Pontic and has the braces put on. It's quite, really annoying because it moves around on the wire, okay? And not comfortable for the patients, okay? But this one is really comfortable. Và đây cũng là một cái ưu điểm của cái khay Invisalign, tức là những cái khoảng khe nhổ răng ấy nó không có bị lộ ra trong quá trình gắn chỉnh, chúng ta hoàn toàn có thể che giấu được nó. Nếu mà sử dụng mắc cài thì cái việc che giấu nó cũng khó khăn hơn, không kể là chúng ta sẽ thường phải gắn những cái mà composite trồng ra mà nó cũng gây vướng víu và khó chịu cho bệnh nhân. You have a question, doctor? Yes, ma'am. I have a question regarding the IPR. How do you exactly control the amount of IPR? Because it's very difficult. Yeah, very difficult, I know. You know what I did? Okay, I actually measure from my diamond strip things, how thick my diamond strip is, okay? And also with the disc,
I have the exact size of the disc that I will go for IPR. So how do you do it? Because when I do it, I usually go this side and that side, so that already doubles my measurement. Yeah, but for me, and I don't know. For me, I have pretty much steady hand. Okay, So I you will just show. go You one. just go like this, one, and then up. That's with both Okay. side diamond. Yeah, both side diamond and the thickness of the diamond It's strip. exact. Yes, that's right. It's exactly. You know what? For me, I'm never scared of doing too much IPR because My yeah. next question I is, always doing the additional aligners for the patients, okay? And actually my disc there, if you're gonna do like 0.5 millimeter of IPR, I do it little by little. I didn't do it too much. I do about 0.2, okay, 0.3. And then, keep measuring. yeah, keep measuring. And sometimes I ask the patients to go back for 2 weeks and come back, and then I do it another 0.2. Yeah. What if by mistake you go a little overboard? If 0.5 becomes 0.75, what happens? Go for the additional aligner. You may always close the space there. That's fine, okay? A little too much is fine, okay? But I do recommend you do little by little, not to make it like, big at once, okay? Yeah. Thank you. You're welcome. Bác I sĩ know có it's vừa happening. hỏi là cái cắt kẽ thì làm thế nào cho nó chính xác, bởi vì là ông nói rằng là cắt kẽ tôi thấy là rất là khó làm và không phải chính xác, thì cô nói rằng là cô luôn sử dụng các cái thanh mà cắt kẽ đó là nó có cái độ dày xác định được, cũng như là các cái đĩa cắt kẽ nó có độ dày xác định. Và cô nói rằng là cũng không sợ cái việc là mình hơi bị cắt kẽ nhiều hơn một chút, bởi vì là chúng ta luôn luôn là có thể tại vì cậu hỏi là thế trong trường hợp mà bị đáng lẽ cắt 0,5 mình cắt 0,7 cắt nhiều hơn, thì cô nói là mình luôn luôn có thể là làm thêm khay bổ sung để mà đóng khe, nên là cô cũng không sợ cái điều đấy. Cái thứ hai là thông thường cô cũng có thể làm theo cái cách là ví dụ tổng cái cắt kẽ cho cái lần này là 0,4 chẳng hạn ly chẳng hạn, thế nhưng mà hôm nay cô chỉ cắt 0,2 ly, xong lần này tới cô cắt 0,2 ly tiếp thì nó cũng dễ hơn. Yeah, to be honest, I'm the lucky one. My hand is really steady, okay? Never shaking. Since I was little, when I draw the pictures or anything, the line is very straight. Very connected. I have, yeah. Bà mà cũng may nữa là bà cảm thấy may mắn, tại vì là tay của bà khá là khéo léo từ nhỏ chẳng hạn, thì bà tập vẽ thì bà vẽ đường thẳng, bao giờ nó không thẳng tắp rồi. Thế là khi mà bà cắt kẽ thì tức là không bao giờ bị đưa chỗ này nhiều quá, kia qua, mà nó luôn luôn theo đúng cái đường thẳng trên dưới, cho nên là bà. Yeah, I love arts. All the art things, art creative things, I do it, pretty much steady, yeah. Và thì cô rất là thích nghệ thuật, thích tranh vẽ, nên cô cũng có cái khéo léo. Okay, so now when you give it to the patients already, the instruction is that I normally give the patients about the first time about 2 aligners, not more than that, except for if the patient has to go very far away from you. You might have to spend time to instruct them a little longer and give them about 3 to 4 sets. Okay, but at the first time I always give just 2. Thì ở cái lần hẹn đầu tiên nên bao giờ tôi cũng chỉ phát cho bệnh nhân 2 khay thôi, chứ không bao giờ phát nhiều hơn. Trừ những trường hợp đặc biệt là bệnh nhân phải đi công tác xa hay là đi đâu đó lâu, thì lúc đó tôi sẽ phát cho nhiều khay hơn, 3-4 khay, và tôi dành nhiều thời gian hơn để hướng dẫn. Còn lại tôi chỉ phát cho 2 khay và hẹn bệnh nhân quay lại. Change it every 2 weeks, okay? And then ask the patients to come back 6 to 8 weeks if you give them 3 to 4 aligners, right? Thì như vậy là sau đó thì chúng ta hẹn lại sau 3-4 tuần. Rồi sau đó sẽ cho bệnh nhân có thể là đeo nhiều hơn. Nếu mà hẹn là cho đeo 6 và 3-4 khay thì sẽ phải hẹn lại sau 6-8 tuần. When the patients come back, you always check matching with the clinical check. Okay, Yeah. matching that is the same or not. I always bring it up. Yeah. Every time. Và một cái điểm quan trọng nữa là khi bệnh nhân tới tái khám thì bao giờ tôi cũng kiểm tra cái tình trạng thực tế của bệnh nhân, xem nó có tương ứng với lại cái tình trạng trên clean check ở cái thời điểm khay đó dự kiến hay không, xem có gì khác biệt hay không. Và bao giờ chính vì thế mà bao giờ tiếp bệnh nhân là tôi cũng phải có máy tính và có clean check mở ra. Okay, check the attachment. Make sure they're all present. Okay, if they've been chopped like by half or whatever, remove that out and then replace it.
Và chúng ta cũng phải luôn luôn phải kiểm tra cái attachment này xem là nó còn hay không, hay là nó đã bị bong rồi hoặc là nó bị mòn rồi, chúng ta phải lấy đi và chúng ta gắn lại. But problem is you cannot, if you go a little bit far and then you cannot use the initial template to make the new attachment because it doesn't fit anymore because the tooth was moving. It happened to me because I saw that my attachment is worn. It's worn off, and then you put it back on, and it's not fit with the aligner, right? No. You know, better remove that attachment out, okay? Because don't forget, remember, if the attachment not fit, it will create the force, which is a false force, okay? Not the right force that we want, right? Okay. So better to remove that attachment out. The plastic itself, the aligner itself, always still can move the teeth, okay? But may not be perfect direction. But now you tell the patients too, okay, that the attachment here, this one, there's something wrong. I don't know what you ate, what you bite down, the attachment worn off, and this tooth is not moving as we want to, but I'm still gonna want to move the tooth, okay? But it's not perfectly, we're gonna need to do the additional aligner later on. Don't be surprised and don't be shocked, it's fine, okay? Yeah. Thì tôi có đặt câu hỏi luôn với cô giáo bởi vì như thế này ạ, là trong cái trường hợp mà nó bị mòn hay là bị bong nhưng mà nó ngay sớm thì mình sử dụng lại cái template đầu tiên được, cái khuôn đầu tiên được. Nhưng mà nếu một thời gian lâu rồi thì răng nó di chuyển rồi thì cái template, cái khuôn đầu tiên ấy, mình gắn vào đây nó không fit đâu. Và nếu mà mình muốn gắn cái attachment mới mình phải có cái khuôn mới cơ. Cho nên là cô bảo là trong trường hợp đó thì chúng ta sẽ gỡ luôn cái attachment đó đi và vẫn cho bệnh nhân đeo khay như bình thường, và sẽ nói với bệnh nhân là gì ạ, là vì bây giờ cái attachment nó không còn cho nên là có thể cái răng nó không dịch chuyển được tối đa như mình mong muốn, và có thể sau này có thể là đeo thêm khay. Nhưng cái việc mà chúng ta cậy nốt đi còn hơn là để cho cái attachment mà nó đã bị mòn, bởi vì nó không đảm bảo đúng cái hướng lực cũng như là cái tác dụng nữa, có thể nó lại còn gây cái di chuyển mình không mong muốn. Okay. If it's not fitting that well all around like this, sometimes remember the shoeies can help. Okay, ask them to shoe the shoeies about a week. Okay, and then ask them to come back. Thế này thì anh chị nên nhớ là gì ạ? Là trong cái trường hợp này thì cái chewy, cái cắn đó nó có thể giúp để mà gì đây làm cho cái khay nó fit hơn, nên anh chị đừng quên. Okay, but if all of them looks fit well except for one tooth, okay, maybe you may need to remove that attachment out and still go on wearing the aligner. Yes, doctor? How are you supposed to use the initial template? Once the teeth have moved, how do we use the old template to fit the attachment again? See, we have the video for you. So his question is how the initial template fits with the new. Cut just one tooth. Okay, yeah. Thì cũng bạn ấy cũng đặt câu hỏi giống như tôi vừa nãy là cái khuôn để mà If an attachment falls off during treatment, use the original attachment template and simply cut the corresponding tooth out of the template to recreate the missing attachment. Do not use an aligner to replace the attachment. The attachment template must be used. If you cannot find the original attachment template, call customer care to order a new attachment template for the patient's current aligner stage, free of charge. Remove any residual composite material if present. Now the new attachment can be applied. Prepare the teeth with a 35 to 40% phosphoric acid gel. Pre-etching is recommended when bonding to uncut enamel. Open G-Bond bonding agent and mix the liquid with a brush applicator for 5 seconds. Carefully apply the bonding agent and leave undisturbed for 10 seconds. If needed, use a cotton roll to prevent excess bonding agent from flowing onto interproximal spaces or tissue. Air dry with maximum pressure for 5 seconds until a thin adhesive film layer is formed. Any undried residue will hinder bond strength. Light cure for 10 seconds to maximize bond strength.
điểm mà cái đèn chiếu cần Load nó composite thông số. material into the attachment template and pack it with a dental tool until it is slightly overfilled. Seat and hold the attachment template down onto the teeth. Trace the perimeter of the attachment with the dental spatula while applying pressure to help force any excess flash away from the etched area for easier removal. Light cure the attachment for 20 seconds. When using this pressure tracing method, the flash can usually be flicked off with a scaler. However, in some cases you may need to use a carbide or diamond finishing burr to remove the flash, followed by polishing. Use a dental scaler to check for retention, cracks, chips, and bubbles. So basically, the attachment will be at the same place on that tooth, right? So just cut one. Or, you know what I did? Okay, sometimes I go with like ordering the template, okay, the new template, free of charge, okay, no charge. For the sake, because I think that I'm going to put the attachment here, but I'm here in Thailand. It takes me about 3 weeks to get the new attachment, okay, to get the new attachment template, okay. So I tell them that I want to order, patients is wearing number 10 right now. I say that I want the number 12. Again, ask the patients to come back as quick as possible to put it back on. Okay. Thì Okay. chúng ta thấy rằng là ngoài ra chúng ta cũng có thể yêu cầu hãng sản xuất cho cái template mới để mà chúng ta gắn cái attachment này, nhưng mà cho cái khay ở cái vị trí mà mình sẽ đeo. Ví dụ như thế này là tôi và cái này là nó miễn phí, hãng sẽ làm miễn phí chúng mình cái template. Nhưng có nghĩa là gì, là ví dụ tôi đang cho bệnh nhân đeo khay số 10 chẳng hạn. Thế thì để mà hãng làm xong cái khay template và gửi về cho tôi là sẽ mất 3 tuần. Vậy thì tôi sẽ yêu cầu hãng là làm cho tôi cái template ở cái khay số 11. Để khi người ta gửi về thì đúng lúc đấy là bệnh nhân đang đeo khay số 11 rồi, và tôi sẽ có cái template của cái khay số 11 để mà tôi gắn cho bệnh nhân. If you open your IDS page, okay, where they have the ordering of attachment template right there, okay, Thì free trên of cái charge. giao diện của trang web dành cho bác sĩ, các anh chị đã thấy là có cái mục là yêu cầu là làm cái khay template để mà gắn attachment. Thì chúng mình có thể để chúng ta có thể order được. Sometimes it's non-fitting attachment is because of too much flash thickness. Okay, it has to be exactly the attachment, not the flash all around like that too much. Nhớ là để composite thì đừng có để nhiều quá và nó chồng ra bên ngoài nhiều xung quanh cái vị trí mà của cái attachment đấy, nó sẽ khó fit các cái khay. If it's too much, you may have to remove the mall and re-put it again. Put it with pressing tight before like cure. Và chúng ta thấy rằng là gì ạ, là nếu mà nó bị chồng ra nhiều quá thì chúng ta sẽ cần phải lấy toàn bộ đi và gắn lại. So always check the contact. Don't just look. Okay, I always use the floss with every single contact. Okay, remember the teeth need space to move. No space, no movement. Và chúng ta luôn luôn là phải kiểm tra các cái điểm tiếp xúc bên, tức là sử dụng cái chỉ tơ để chúng ta đi qua các kẽ răng ấy, để chúng ta kiểm tra xem là không có cái chỗ nào nó bị khít chặt cả. Bởi vì nếu mà bị khít chặt thì sẽ không có di chuyển của răng. Okay. Nếu mà tôi kiểm tra cho từng cái răng một, tôi dùng chỉ tơ để kiểm tra từng răng một. Always check with the chart. With the chart here, make sure that you did the right IPR. Okay. Và chúng ta luôn luôn phải kiểm tra với cái bảng ở đây, cái tờ mà in kèm theo đây, để xem là cái thời điểm làm IPR và cái khối lượng phải làm ở các kẽ đó, thời điểm cũng như khối lượng phải làm các kẽ đó là đúng hay chưa. Okay, so always make sure that the aligner seat, okay, the aligner shoeies, this is already, I already showed to you. Remember that I said that bite about 2 to 3 times per day for 5 to 10 minutes per session. That's it. Not all day biting. Do not want them to have the joint problem. Thì đây là cái vấn đề sử dụng cái chewy, tôi đã từng nói rồi, tôi nhắc lại là cũng chỉ sử dụng tối đa là 3 lần một ngày, mỗi lần thì từ 5 đến 10 phút. Okay, now here, if you look here, you see that